Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Cái anh này ảnh ốm quá, thân thiện, hòa đồng, thấy cũng hợp với mình cho nên là cũng tiến tới. Chắc em về thì gia đình bên vợ không ra mắt. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Mời hai em giới thiệu về mình. Dạ em tên Đức Hùng, hiện là 22 tuổi, đang là nhân viên cơ khí, đang công tác tại Biên Hòa. Còn em? Dạ, em là Thu Thảo, em 23 tuổi, đang là nhân viên kinh doanh của một công ty nước ngoài. Thảo và Hùng, hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Năm 2013 thì lúc đó em đang ở Biên Hòa. Thì lúc đó mới mua cái smartphone xong rồi cũng tải Zalo thì thấy cái có anh chàng ảnh kết bạn thì thấy ảnh chụp cái hình avatar của cái Zalo là chụp với cái cây ba gốc một ngọn ở núi Chúa Trang, Gia Lào ở Xuân Lộc á. Thì trong bụng nghĩ chắc cái anh chàng này là cùng quê với mình ở Xuân Lộc đây, cho nên là em chấp nhận. Rồi sau đó thì nói chuyện, sau 1 tháng thì hai đứa gặp mặt ở ngoài. Rồi khi hai bạn gặp nhau lần đầu tiên ở ngoài thì như thế nào? Dạ lần đầu tiên gặp vợ đi với một người khác thì cũng hai người không có người nào có ấn tượng gì cả. Dạ hả? Ấn tượng với ai? Còn em? Ấn tượng đầu tiên là sao cái anh này ảnh ốm quá, xong rồi mặc áo sơ mi xanh, mang quần tây đen, mang giày mà đóng thùng nữa. Mình nghĩ trong bụng, ủa đi cà phê thôi mà làm gì nghiêm túc như trời. Xong rồi cái đi vô quán cà phê ngồi thì em với cái bạn nữ đi chung á thì cứ nói chuyện, còn cái anh chàng này ảnh ngồi ảnh nhìn thôi. Cả hai người đều không ấn tượng về nhau, lý do gì mà thích nhau? Đó. Dạ, em... Sau đó nói chuyện được 1 tháng thì thấy vợ mình là một người dễ gần, với lại cũng hòa đồng, nói chuyện cũng vui vẻ, nên quyết định hai đứa quyết định quen nhau. Dạ không, lúc đó bà xã chủ động hẹn tiếp. Ồ vậy bà xã cũng mạnh dạn quá ha. Dạ, thường là những lần đi cà phê là em là người hẹn. Thì đi cà phê được mấy lần nữa thì thấy anh này có nghĩa là thân thiện, hòa đồng, thấy cũng hợp với mình cho nên là cũng tiến tới. Đúng 24 tháng 12 là tụi em chính thức quen nhau. Đêm Noel. Dạ. Nhưng mà có suôn sẻ không? Hai gia đình là có trục trặc gì Dạ, không? có Bởi vì cái việc mà hơn tuổi này kia nọ đó thì hai gia đình có Bên nào trước? Dạ, Bên nào? ba mẹ vợ không đồng ý. Lý do? Tại vì trước đó bà xã có quen một người nữa, hai người quen nhau thời đi học gì đó, em cũng thì dắt em về thì gia đình bên vợ không ra mắt, tại vì bên kia cũng đang tính tới hôn nhân. Rồi với lại phần em cũng nhỏ tuổi hơn vợ thì mẹ vợ chắc nghĩ là mình không đủ chững chạc để lo cho vợ. Dạ. Còn em thì sao? Khi mà bị gia đình nói chung ngăn cản? Em quyết liệt luôn, tại vì gia đình hứa gả cho một nhà khác. Nhưng mà em vẫn quyết định không, kêu bây giờ nếu mà không cho con lấy người này thì con lại giá. Nhưng mà sau một thời gian thì anh này ảnh nản hay sao đó, anh chủ động chia tay trước. Tại vì lúc đó gia đình vợ một phần là ba vợ, mẹ vợ, rồi ngoại vợ nữa, phản đối kịch liệt quá, với lại không thì lúc đó không muốn tình cảm của gia đình vợ mình với lại ba mẹ nó có một phần nhảy đi thì quyết định chủ động. Anh nhắn tin kêu thôi mình chia tay đi, giống như là không có tha thiết nữa. Cái em ok, anh sống tốt vậy thôi. Cái em chui vô toilet em khóc, em gào thét trong đó. Cái lúc mà em khóc xong em ra cái sếp em thấy mắt em đỏ, không dám sai em làm gì hết, không dám nói gì luôn. Cái em kêu sếp em ra ngoài một chút, tôi tóc dài em cắt thành con trai luôn, ra cắt tóc. Sau cái bữa đó là em giống như trong cái tâm mình rất hận cái người đã bỏ rơi mình, tại vì mình đã cố gắng, mình đã quyết liệt trong đó với gia đình vì cái đó, nhưng mà người ta lại bỏ rơi mình. Và trước khi bỏ rơi em thì người ta đã giúp em rất nhiều. Thì em rất hận, nhưng mà em vẫn theo dõi trên Facebook. Thế là mình vẫn còn thương, cho nên theo dõi coi người ta sống như thế nào. Chợt một ngày em thấy một cô mặc đầm vàng, anh chàng này ôm người ta, hôn người ta chụp hình. Lúc đó tâm trạng em giống như là không còn cái hồn như cái xác nữa. Thì lúc đó mình nghĩ thôi, có lẽ là quên. Thì không biết một thời gian sau hai người đó như thế nào, thì anh này chủ động quay lại năn nỉ em là mình quay lại. Lúc đó em chảnh lên, em không chịu. Anh này anh vẫn kiên quyết, anh vẫn theo đuổi, mà em thấy ảnh có một sự thay đổi. Lúc trước ăn hiếp em thì bây giờ quy cần là em ăn hiếp lại vẫn được, nhưng mà bây giờ em công cơ. Lúc mà quyết định quay lại rồi thì em về em thông báo với mẹ em là con quay lại với Hùng rồi. Cái mẹ kêu thôi hai mày cưới đi. Em hỏi tại sao thì kêu trong cái thời gian chia tay á không thấy mày quen ai, chắc tôi sợ mày ế rồi thì cho mày lấy chồng luôn. Cô áo vàng đó là ai? Ẩn số đó là chỗ nào? Dạ lúc chia tay vợ cũng lâu rồi, cũng gần 1 năm rồi, thì có quen một người đó,
cũng không có tình cảm gì hết, nhưng chỉ quen, chủ yếu quen để quên vợ mình thôi. Nhưng mà quen được một thời gian thì càng quen thì lúc càng ở bên người ta thì càng nhớ vợ mình hơn. Giờ không chết luôn á. Dạ, cái lúc đó tình cảm dạt dào, lúc đó mới quay trở lại năn nỉ. Với lại một phần nữa là có mấy anh chị làm chung, người ta cũng kể lại ngày trước bạn bè chị còn hơn mấy em vậy nữa mà vẫn vượt qua được, thì em nên thử lại một lần nữa. Cái lúc mà em chia tay với vợ em á, Dạ, buồn không? dạ buồn chứ khóc. Khóc hả? Đúng không? Dạ. Cái chia tay xong rồi lúc mà quay lại vợ không đồng ý, lúc đó bắt đầu tới Hùng khóc phải không? Dạ, rất khóc dài dài luôn. Rồi như vậy là sau cái lần đó thì bao lâu tụi em làm đám cưới? Dạ, quay lại khoảng đầu tháng 6 thì 25 tháng 7 là tụi em đám hỏi và 20 tháng 12 là đám cưới. Tụi em lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ được hơn 1 năm. Hơn 1 năm về ở Son chung nhà lắm, với còn nhau. son lắm em, Đúng còn rồi, son. tụi em chẳng những son mà quá son. Tại vì cái tuổi nè, cái thứ hai là cái thời gian ở bên nhau. Vậy thì chắc chắn là sẽ có nhiều điều thú vị ở đây. Thú vị Kể gì? chuyện Vợ sắc. mộng với thú vị gì? Thú vị đó, cái chương trình đặc sắc nhất là tới cái tiết mục là nói xấu nhau. Vậy thì bây giờ cho anh biết đi, bạn này có tật xấu không? Dạ có nhiều lắm, ngủ nướng, ngủ ngáy. Mà ngáy không phải như ngáy bình thường, ngáy kỳ lắm. Lần đầu tiên em thấy có người ngáy vậy á. Không, dạ không phải. Ngáy kỳ lắm, xong rồi ngáy em giả cái nhẹ nhẹ là im hồi lâu nữa mới ngáy tiếp. Mà ngái thì sao đâu Hùng? Dạ, Em ngái thì sao đâu? dạ em ngủ sao em biết được. Rồi, bây giờ anh hỏi nè, cô vợ xinh vậy, có ghen không? Ảnh hơi thôi, ảnh ghen không bằng em. Là em ghen hơn nữa hả? Dạ. Ồ vậy ghen cái gì? Dạ em nghe trong tưởng tượng không ạ? Vui quá vậy. Ghen tưởng tượng là sao? là Dạ sao có đợt em đi làm ra, vợ nhắn tin nói là anh ơi em muốn đi biển. Lúc đó cũng mệt quá, nhắn đọc thành anh ơi em muốn ăn đồ biển. Cái đầu mới nhắn tin lại hỏi vậy lát vợ chồng mình ghé ăn hay là về nhà ăn với mẹ. Cái vợ quay qua, mẹ nào, mẹ con nhỏ nào. Em là tưởng chồng nhắn lộn tin cho người khác đúng không? Dạ. Đúng chưa? Ghen si diễn đó. Cái thiệt chưa? cái thanh minh mãi không được. Cái nói bây giờ em mà không tin anh nữa là anh đi bộ từ Biên Hòa về quận 9 luôn đó. Cái vợ nói anh đi đi, tức quá đi bộ về quận 9 thiệt luôn. Trời ơi, Vậy đó hả? cái lúc mà em đi bộ đó, em có vừa đi vừa khóc không? Dạ không, lúc vừa đi vừa cũng chưa khóc nữa. Cái một hồi vợ dí theo, vợ nói là cũng gần tới nhà rồi. Cái vợ nói thôi anh lên xe đi, mẹ la sùm nhà kìa. Cái lên xe mà người ấm ức, tức mà nước mắt nó chảy ra, tức mà không biết lý do gì mà mình bị ghen. Lúc đó mới khóc đúng không? Dạ lúc đó Vừa đi vừa khóc mà đi xe ôm. Đó. Chưa? Rồi sao nữa? Có ghen cái đợt nào ghen mà anh động trời hơn không? Dạ còn nằm mơ thấy em với lại bạn thân yêu nhau đang ngủ tỉnh dậy ghen. Nặng như luôn hả? Trời đất ơi, coi như là mơ thôi. Thấy chồng em yêu bạn thân của em. Không, bạn thân của ảnh. Bạn thân bạn thân của ảnh rồi cái em tỉnh dậy em ghen hả? Dạ, có nghĩa là bình thường ở ngoài á, hai người đó thân lắm. Mà ảnh nói chuyện với bạn thân của ảnh qua điện thoại á, thì ra hàng rào đứng nói một mình rồi cười khúc khích vậy đó. Dạ. Rồi cái hình ảnh nó có ấn tượng đi vào giấc mơ luôn. Đúng không? Dạ, có nghĩa là hai người đó thân mà thân một cách em không diễn tả được. Bây giờ còn thân không? Giờ vẫn còn nhưng mà ít liên lạc hơn lúc mà ảnh chưa cưới. Giờ còn mơ là yêu người đó không? Chồng yêu người đó không? Dạ không. Hết Bây rồi. giờ quay trở lại với Hùng. Tật xấu gì của vợ? Dạ vợ lúc trước thì vợ nói chuyện chững chạc đàng hoàng lắm, bây giờ thì vợ hay nói nhiều còn nói nhảm. Nói nhảm cái gì? Vợ nói chuyện suy diễn lung tung. Rồi gì nữa? Vợ hay muốn buồn muốn vui vui. Vậy muốn khóc muốn cười cười vậy đó. Dạ, hai vợ chồng đang nói chuyện với nhau mà muốn buồn là buồn. Ủa sao vậy? Không phải, nhiều khi cái câu nói của anh vô tình làm mình tổn thương mà anh không biết. Dạ, Đó phải có lý do chứ. Ở đâu ra mà đâu có khùng mà tự nhiên là đang vui rồi buồn vậy? Tự nhiên là là đúng không? Đúng không? Tại vì Phải có lý do. Bây giờ tới em, anh hỏi nè, tật xấu của ổng ngoài cái vụ ngáy, ngoài cái vụ ghen còn cái gì nữa không? Dạ, có cái vụ độc tài với khó tính. Với lại bày hày lắm, đi đôi giày về lấy cửa giục ngay cửa, cởi đôi gió xong rồi để đâu cái không nhớ, cái là em cũng phải là người dẹp, uống ly nước xong cũng để tại chỗ, rồi thay đồ đi làm xong cái quần để ngay chân giường á là em cũng phải dọn. Là bày hày. Dạ. Rồi gì nữa? Tò mò nữa. Tò mò là tò mò sao chưa hiểu. Dạ, ví dụ như em nói chuyện điện thoại với mẹ em hay là em trai của em thôi là cũng phải đứng kế bên nghe coi nói cái gì. Hết câu chuyện xong rồi ảnh mới đi chỗ khác. Hoặc là em nhắn tin với em trai của em hoặc mẹ em á, ảnh cũng phải ngồi ảnh coi em nhắn từng chữ rồi tin nhắn tới anh đọc xong hết rồi em tắt điện thoại đi thì mới đi chỗ khác, mặc dù đang muốn đi tắm hay làm gì cũng phải đợi xong. Trời. Dễ thương cảnh Có nghĩa là em nhắn tin nó bữa nào thử đi ha, em thử đi, em nhắn tin cái em đi vòng bảo đảm ổng cũng đi vòng. Lúc đó chắc ổng cầm điện thoại ổng giục luôn. Rồi Rồi bây giờ mong muốn thay đổi nè. mong muốn thay đổi điều gì Hùng?
Dạ muốn vợ có ghen thì ghen chính xác với dạ. Với lại cũng đừng có vui buồn thất thường nữa, mình phải kiềm chế lại cái đó xíu. Còn em? Em mong muốn nhất là chồng em giảm bớt cái tôi của mình xuống, đó là vợ chồng phải hiểu và thông cảm cho nhau. Hai đứa con được mấy tuổi rồi? Dạ con em 5 tháng. 5 tháng rồi. Là ai là người chăm chính? Dạ bà nội. Đang ở chung với bà nội? Dạ. Thôi bây giờ về nghe. Hai bạn này á, thứ nhất là hai bạn còn rất là ấu thơ, hiểu không? Thực ra tôi còn nhớ cái lúc mà tôi bằng tuổi hai bạn là lúc đó là tôi mới gọi là cuộc sống nó còn mở trước mắt quá nhiều thứ để mà khám phá tìm tòi. Đó, cho nên rằng á, bây giờ một bạn thì 23, một bạn thì 22, còn rất là nhỏ. Chính vì vậy bây giờ vậy đi, mỗi bạn phải tự cho nhau 2 năm nha, 2 năm để bớt cái tôi của mình lại, để mà gọi là trau chuốt lại làm sao mà hai bạn có thể hợp nhất thành một khối. Chứ hiện giờ là các bạn còn gai góc lắm, mỗi người một cái khí phách, một cái tính cách khác nhau, đúng không? Cho nên giờ á sẽ tự cho mình là được 2 năm để hoàn thiện trong vai trò người vợ, 2 năm để hoàn thiện vai trò người chồng. Tạm thời trong thời gian này có mẹ hù hợ chăm con thì phải chịu khó học cái cách của mẹ để mai mốt còn tự lập được, đúng không? Đó, còn thực ra tất cả những cái mà các bạn nãy giờ nói về nhau là cái đó là điều nhất thiết phải có của cái lứa tuổi này, không thể nào mà không có được, hiểu không? Cũng suy diễn thời gian nữa đó, chứ còn chưa có bỏ được liền đâu, phải chấp nhận cái đó. Bạn này cũng vậy, cũng sẽ trẻ con cho tới 2-3 năm nữa. Thì các bạn nhớ là vậy nè, tất cả những điều đang diễn ra trong cuộc hôn nhân của mình nó là một cái điều bắt buộc ở lứa tuổi này. Tại vì thực ra lứa tuổi này lứa tuổi mà chưa lập gia đình, lứa tuổi còn phải khám phá, còn phải tìm hiểu, còn phải mày mò nhiều thứ, đúng không? Rồi trong cái quá trình 2 năm đó, tự mỗi ngày một chút, giống như là lụm sỏi nhặt cho đầy bị đó. Học tập kinh nghiệm, học ai đâu xa xôi, học ba mình, học mẹ mình, học anh mình, chị mình, nói ví dụ về những người đi trước, để mà mình có thể có nhiều những kiến thức về hôn nhân cho cái gia đình của mình hạnh phúc. Ok nha. Rồi, xin chào hai em. Dạ, em cảm ơn anh chị. Em nhớ lúc đó là 7 giờ rưỡi, em như bị tiếng sét ái tình vậy, em thích ngay lúc đó luôn. Rồi xong rồi quen ảnh được một tuần đó thì ảnh đòi cưới.